Sao anh này lâu quá vậy ta? Dạ alo. Xe tới đâu rồi anh? Em đang chờ chỗ nãy em cho bên vị trí á. Dạ dạ dạ. Đặt xe về Tây Ninh đúng không? Dạ dạ đúng rồi anh. Rồi lên xe. Dạ dạ đúng rồi. Tới hẻm trước cho em xuống được rồi. Dạ rồi. Dạ em cảm ơn anh nha. Ok. Hình như đây nhà anh mình trong đây. Lâu quá mình không về. Mình quên mất cái đường vô. Chắc là nó nằm đâu bên phía trên đây. Rồi, đây tới đây. Cao su hết mũ. Bà hỏi là nói xong rồi gặp đâu. Kêu anh diễn thôi mà anh diễn được luôn. Diễn ở kia rất chất lượng mà chưa có chất lượng.
Quay vô rồi, không phải phải. Phải không ta? Đó, gần gần. Giờ chào em. Dạ. Em chưa có chỗ ở ở đây tồi anh nè, để coi mảng cầu luôn phụ anh. Dạ em cảm ơn anh. Vậy em uống miếng nước cái em vô em cắt đầu ha. Dạ. Nước trà đi. Dạ. Anh uống nước. Em vô trong em cắt đầu. Che cứ sớm mày ơi. Mà
Thay bắn như kiểu thích anh thả tim, thích vẫn lên đó. Còn ta rồi.